Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Tạm ngưng với Super Sentai Robot, Henshin Bell của Kamen Rider. Chủ đề hôm nay mình muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là Gundam. Tuy nhiên sẽ không phải là HG, RG, MG đang bày ở trên bàn, mà dòng mình muốn nói đến đó chính là BB Senshi Sangokuden phiên bản kỷ niệm 10 năm. Mình xin giới thiệu ngắn gọn lại một ít về dòng BB Senshi Sangokuden. BB Senshi hay còn gọi là SD Gundam là những mẫu model kit được làm không theo quy tắc tỷ lệ nào cả. Các mẫu này thường đầu to, tay chân nhỏ xíu, trông rất đáng yêu và dễ thương. Giá thành của những mẫu này khá thấp, phù hợp với túi tiền của những bạn học sinh, sinh viên có đam mê với dòng này. Ngoài ra, Gundam là tên để chỉ các mobile suit đặc biệt, có khả năng vượt trội hơn những mẫu khác. Sangokuden có nghĩa là Tam Quốc diễn nghĩa, một tiểu thuyết lịch sử Trung Quốc do La Quán Trung viết vào thế kỷ 14, kể về thời kỳ hỗn loạn của Tam Quốc. Để hiểu hơn về tác phẩm này, các bạn có thể mua sách hoặc xem trên mạng. Và khi kết hợp tất cả các yếu tố trên lại, chúng ta sẽ có BB Senshi Sangokuden, một nhân vật Tam Quốc diễn nghĩa được tạo hình dưới dạng Gundam nho nhỏ. Dòng BB Senshi Sangokuden bắt đầu từ năm 2007, sau đó dừng chân vào năm 2011. Bẵng đi một thời gian, tháng 2 vừa qua, Bandai đã cho tái bản lại dòng này nhân dịp kỷ niệm 10 năm. Đợt tái bản kỷ niệm lần này sẽ có 8 ấn phẩm, đó là Đổng Trác Gia Cư 1, Hồ Chẩn Gan, Điêu Thuyền Winplay, Viên Thiệu Ba Ư, Viên Thuật Dư Sa, Điển Vi Ashima, Giả Hữu Astaron và set vũ khí công thành, Hoàng Cái Ghost, Công Tôn Toản EZ8. Tuy nhiên ở các ấn phẩm lần này, ngoài nhân vật chính ra, chúng ta còn có thêm các item đi cùng. Và bây giờ mình sẽ đi vào từng mẫu nhé. Khi mua Đổng Trác và Hồ Chẩn phiên bản mới, chúng ta sẽ có quân kèm theo, mỗi một người 3 quân, mỗi quân sẽ có cờ hiệu chữ Đổng đại diện cho quân đội của Đổng Trác. Về ngoại hình, quân đội của Đổng Trác có chút khác biệt so với nhóm quân của Tào Tháo, Lưu Bị và Tôn Quyền. Tạo hình khuôn mặt là của Gia Cư Trupp. Màu sắc quân đội Đổng Trác là màu xanh lá đậm, cũng chính là màu sắc đặc trưng của Gia Cư Trupp. Vũ khí chỉ có kiếm mà thôi, không có khiên như ba nhà trước đó. Khi đứng một mình, vị tướng trông rất bình thường, nhưng nếu xung quanh có quân làm nền, vị tướng sẽ uy dũng và ngầu hơn hẳn. Tiếp theo là điêu thuyền. Trước đây người chơi phải mua trọn bộ Blu-ray anime SD Gundam Sangokuden Ray Battle Warrior thì mới có được với một cái giá khá chua. Còn bây giờ chúng ta có thể mua điêu thuyền một cách dễ dàng cùng với cái giá cực kỳ phải chăng. Đây là nhân vật nữ, do vậy màu sắc cũng rất nữ tính. Toàn thân có màu chủ đạo là hồng. Bàn chân và bàn tay được làm khá thon để thể hiện sự nữ nhi trong đó. Do thuộc dòng BB Senshi, biên độ cử động của điêu thuyền cũng khá hạn chế. Đặc biệt là phần đầu do bị vướng phần tóc nên không xoay được nhiều. Nhìn chung, điêu thuyền khá đẹp, nhỏ nhắn và dễ thương. Nếu bạn nào đã sưu tập SD Sangokuden từ những ngày đầu tiên thì đây là mẫu không nên bỏ qua. Item đi cùng là một cặp võ tướng tọa. Đây là phương tiện dùng để di chuyển tướng quân trên chiến trường. Nếu kết hợp võ tướng tọa lại với nhau sẽ tạo ra được một tháp canh. Điểm này khá là hay. Chuyển sang anh em nhà họ Viên. Khi mua người em Viên Thuật, chúng ta sẽ có Thiên Khải Trang. Thiên Khải Trang có một màu nhựa trong suốt, hơi khó nhìn. Bộ giáp này là sức mạnh tổng hợp của tứ thần thú: đầu Thanh Long, chân Bạch Hổ, thân Huyền Vũ, cánh Phụng Hoàng. Chưa dừng lại ở đó, bộ giáp này còn có khả năng tách rời để trang bị lên các vị tướng quân. Còn khi mua người anh Viên Thiệu, chúng ta sẽ có Ngọc Tỷ rất là to. Chúng ta có thể so sánh với Ngọc Tỷ của Đổng Trác. Đây là lúc Ngọc Tỷ ở trạng thái phát huy sức mạnh tà ác, giúp anh em nhà họ Viên có thể ráp lại được với nhau để chống lại nhóm quân của Tào Tháo, Lưu Bị và Tôn Quyền. Tiếp theo là Điển Vi Giả Hữu, set vũ khí công thành. Item đi kèm sẽ là 6 loại binh khí dùng để hợp thể. Cụ thể, tên của từng món như sau: Nhất Phiên Thương, Nhị Kiều Mâu, Tam Quốc Kiếm, Tứ Thiên Đao, Cửu Vương Xoa, Thập Thường Trảo. Tuy nhiên, để phát huy hết sức mạnh thật sự, vẫn còn cần 6 loại binh khí nữa. Vậy 6 món đó đang ở đâu? Câu trả lời nằm trong bộ của Hoàng Cái. Chúng ta sẽ có 6 món binh khí còn lại, đó là Ngũ Hổ Đao, Lục Đạo Cứ, Thất Hiền Luân, Bát Hậu Trượng, Thập Nhất Hải Giáp, Thập Nhị Thiên Thuẫn. Các món vũ khí ở dạng lẻ đều có thể trang bị cho tướng lĩnh lẫn quân lính. Mỗi món đều có hình thù rất quái dị, đúng như tên gọi. Ngoài ra chúng ta còn có thể kết hợp 3 món khác nhau để tạo ra các thần binh. Ví dụ lấy 1, 4, 10 sẽ ra binh khí mới với tên gọi Mộc Long Kiếm, 5, 6, 7 là Thủy Quy Trảm, 2, 9, 11 là Kim Hổ Đao, 3, 8, 12 là Hỏa Phụng Thương. Chưa dừng lại ở đó, nếu đem hết 12 loại binh khí này ráp lại với nhau, chúng ta sẽ ra được binh khí tối thượng. Chỉ có điều hình dạng khá là rối mắt. Cuối cùng là Công Tôn Toản. Item đi cùng là Tứ Thần Quỷ Giáp Chiến Xa. Mình sẽ nói về chiến xa trước. Đây là phương tiện dùng để chiến đấu trên chiến trường. Sử dụng 2 ngựa để kéo, chiến xa sẽ di chuyển rất nhanh.
Người đứng sau có thể dễ dàng sử dụng mọi loại binh khí để tấn công mà không hề vướng gì cả. Chưa kể phía trước là được bảo hộ rất tốt khi giáp công. Vậy tứ thần quỷ giáp là gì? Nằm ở chỗ nào? Cũng giống như thiên khải giáp, các bộ phận đã được rải đều trên giáp chiến mã và chiến xa. Chẳng hạn như đây là giáp bạch hổ nằm ở trên chiến mã. Tương tự đây là giáp chu tước, thanh long là cây giáo và bánh xe. Và cuối cùng là giáp huyền vũ. Người chơi còn có thể tách chiến xa ra để trang bị lên cho tướng và quân. Nhìn chung dòng BB Senshi Sangokuden khá ấn tượng từ form dáng, màu sắc, cách chơi. Sự kết hợp tuyệt vời giữa nét cổ trang của Tam Quốc diễn nghĩa và công nghệ cao của Gundam đã tạo nên được nét đặc trưng cũng như thần thái riêng cho mỗi nhân vật. Người chơi còn có thể thay đổi giáp trụ của các tướng cho nhau một cách tùy thích do các khớp ráp gần giống hệt nhau, rất là tiện lợi. Tuy nhiên sau khi lắp ráp, để có được màu sắc như hình, ngoài việc dán đề can, người chơi phải tự sơn thêm các chi tiết còn trống bằng bút màu Gundam Marker. Cao tay hơn có thể tự custom màu riêng theo phong cách của mình, thậm chí có thể tự mod giáp trụ để tạo ra một tướng quân ngầu. Đối với các nhân vật tướng quân làm lại ở bản này, các chi tiết nhựa có phần tốt hơn, sáng và đẹp hơn so với trước đây rất nhiều. Nói đến những item tặng kèm lần này, trước đây người chơi phải hết sức khó khăn mới có thể có được. Nào là phải mua trong các sự kiện lớn, mua trong những đợt khuyến mãi. Nếu những bạn Việt Nam nào đã từng chơi dòng này vào thời điểm đó chắc sẽ nhớ rõ, để có đủ 12 loại binh khí hợp thể phải đi mua rất nhiều, bởi mỗi hộp chỉ có ngẫu nhiên đúng một loại vũ khí mà thôi. Chưa kể có khi lại trùng vũ khí đã có, phải đem đổi với người chơi khác. Bản thân mình lúc trước cũng chỉ có thể tìm được 9 loại vũ khí mà thôi, hoàn toàn không thể hợp thể 12 món lại được. Nhưng không sao, bây giờ mình có thể hoàn thành được mục tiêu năm đó. Có thể nói rằng đợt tái bản này còn là lời tri ân từ nhà sản xuất đến người chơi rất nhiều. Và đó là tất cả những gì mình muốn giới thiệu đến các bạn ngày hôm nay. Đây là lần đầu tiên nhóm làm về Gundam, chắc chắn sẽ còn nhiều sai sót. Rất mong các bạn góp ý để nhóm có thể làm tốt hơn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau của nhóm.